Nguyễn Đình Triệu khiến cả Việt Nam phải ngỡ ngàng. Bất chấp sự hoài nghi của người hâm mộ, thủ môn Nguyễn Đình Triệu đang thể hiện phong độ ổn định và trở thành người gác đền đáng tin cậy cho đội tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2024. Ở phút 68 của màn đọ sức với Singapore, sau một pha phá bóng không tốt của Hồ Tấn Tài, bóng bật ra đúng vị trí của Taufik Subhano. Cầu thủ này có pha dứt điểm hiểm hóc, đưa bóng đi vào góc cao khung thành. Nguyễn Đình Triệu đã phải bay người hết cỡ để cứu một bàn thua 10-10 cho đội tuyển Việt Nam bằng những đầu ngón tay. Trước đó, trong hiệp 1, thủ môn này còn có một pha phản xạ nhanh khác khi dùng chân phá được đường chuyền về bất cẩn của trung vệ Phạm Xuân Mạnh. Trong suốt trận đấu, Đình Triệu cũng chơi rất an toàn. Thủ thành của Hải Phòng có những pha ra vào hợp lý, phối hợp tốt với các đồng đội ở xung quanh. Ở trận bán kết lượt đi gặp Singapore, Đình Triệu có 4 lần cứu thua và 2 quả đấm bóng chính xác. Anh được SofaScore chấm điểm 7,8, điểm số cao thứ 2 bên phía đội tuyển Việt Nam chỉ sau Nguyễn Xuân Son. Trước khi AFF Cup 2024 ASEAN Cup khởi tranh, vị trí số 1 trong khung gỗ của đội tuyển Việt Nam được cho là cuộc cạnh tranh giữa Nguyễn Philip và Đặng Văn Lâm. Trước chuyến tập huấn tại Hàn Quốc nhằm chuẩn bị cho giải đấu lớn nhất khu vực của đội tuyển Việt Nam, Đình Triệu là thủ môn số 3 trong mắt huấn luyện viên Kim Sang-sik. Sau khi Văn Lâm bị loại vì chấn thương, Nguyễn Philip được coi là không có đối thủ. Tuy nhiên, Đình Triệu lại bất ngờ được huấn luyện viên Kim Sang-sik trao cho cơ hội ra bắt chính ở đội tuyển Việt Nam. Anh là người được lựa chọn đứng trong khung gỗ của đội tuyển Việt Nam ở trận ra quân gặp Lào, lượt trận cuối gặp Myanmar và tại bán kết lượt đi trên sân của Singapore. 3 trận Đình Triệu bắt chính, đội tuyển Việt Nam toàn thắng, chỉ thủng lưới duy nhất một bàn. Thủ thành của Hải Phòng chỉ phải một lần vào lưới nhặt bóng khi Lào được hưởng quả penalty ở trận khai màn. Với việc được bắt chính trận bán kết lượt đi, Đình Triệu đã có số trận bắt chính nhiều hơn Nguyễn Philip. Thủ thành được coi là số 1 của đội tuyển Việt Nam trước khi AFF Cup 2024 khởi tranh. Phát biểu sau chiến thắng 2-0 trước Singapore, huấn luyện viên Kim Sang-sik dành những lời khen cho Đình Triệu. Thủ môn Đình Triệu ngày càng cải thiện, không thủng lưới, không mắc sai lầm. Dù mắc sai lầm ở trận đầu, tôi nghĩ anh ấy đã làm việc tốt hôm nay. Cảm ơn huấn luyện viên thủ môn Lee Hun-jae đã làm việc tốt với các thủ môn, huấn luyện viên Kim nói. Trong khi đó, nói về những áp lực ở lần đầu tiên dự AFF Cup cùng đội tuyển Việt Nam, Đình Triệu thổ lộ tất nhiên là có áp lực. Tuy nhiên kèm theo đó là khát khao và sự tự tin. Tôi đã có tuổi, không còn nhiều cơ hội. Đây là giải đấu đầu tiên mà tôi được tham gia và tôi muốn làm gì tốt nhất có thể cho đội tuyển Việt Nam.